Ở tập trước, hai diễn viên Quách Ngọc Tuyên và Bảo Trân đã cùng nhau chụp ảnh ở gành đá dĩa, cùng đi qua cây cầu gỗ dài nhất Việt Nam và cùng tự tay bắt những con hào tự nhiên ở huyện Sông Cầu, tỉnh Phú Yên. Dù cũng có chút thương tích trong quá trình trải nghiệm, nhưng sự háo hức vẫn luôn hiện diện. Vậy thì cùng thưởng thức thành quả của mình, rồi cùng bắt đầu thử thách cuối cùng nào. Do Quách Ngọc Tuyên đang bị thương nên sẽ cần sự chăm sóc của Bảo Trân. Nên bây giờ hai bạn hãy xin ở trọ tại hai ngôi nhà sát nhau tại xóm Rớ, thành phố Tuy Hòa, Phú Yên. Lưu ý không được nói tên chương trình khi ở trọ. Do mải mê thưởng thức món đặc sản hàu tự nhiên để trút hết nỗi hận trong lòng Quách Ngọc Tuyên, nên lúc hai nghệ sĩ bắt đầu hành trình xin ở trọ là lúc trời đã tối hẳn, đường phố không một bóng người. Chính xác là 21 giờ kém 10 phút. Liệu với kinh nghiệm lựa khách của mình thì Quách Ngọc Tuyên có tìm được cho mình và Bảo Trân một chỗ tá túc đêm nay hay không? Sao Vinky? Sao? Chiều giờ cảm giác em sao rồi? Em có đuối không? chưa, em chưa đúng. Anh công nhận sức khỏe em khỏe thiệt luôn trời. Em là diễn viên nữ, bánh bèo không vô dụng. Anh thích mẫu phụ nữ như vậy, anh nói thiệt. Bây giờ tiếp tục là nhiệm vụ của hai anh em mình là Chân của anh đi được không? chân không sao, ổn mà. Mà bây giờ là Bây giờ cũng đã sao? tối rồi, nhờ. Bây giờ biết mấy giờ chưa? 9 giờ kém 10, hơi trễ. Bây giờ cho Và nên, thường ở dưới quê là giờ này các hộ gia đình cô chú đều ngủ hết ráo nên rồi. bây giờ mình Không phải biết tìm ở đâu. nhìn nhà nào mà có hai nhà các bên cùng sáng cùng lúc á. Đó, tất cả đều là một màu đen thui, không ai mở cửa. Em bỏ anh hả? Em coi, thăm dò tình hình mà. Thôi bây giờ nè, em cứ ưu tiên là xin cho em trước đi. Rồi em vô được thì có thể anh đi cách đó vài căn anh xin cũng được. Không cần hai nhà phải sát vách như lúc chiều anh em mình thỏa thuận rồi. Cách vài căn cũng không xin được. Anh nghĩ được, không sao đâu. Cứ tạm thời là như vậy đi. Dạ em chào chị. Công việc của gia đình mình là bán tạp hóa hàng ngày hả chị? Tụi em đang quay chương trình, một cái chương trình truyền hình thực tế. Thì em định xin chị là tối có thể chị cho tụi em tá túc ngủ nhờ một đêm được không? Rồi con... Dạ. Dạ rồi, em cảm ơn chị. Dạ, con chào gia đình. Em chào cô, chào bà, chào anh, chị. Em có coi Mì Gõ không? Có coi Bộ Tứ Bá Đạo không? Em biết cái này nè. Vậy em nói với nhà em là cho chị ở lại đi. Dạ, tại con là diễn viên á, nhưng mà hôm nay con đi quay ở đây xa. Nên giờ này định là tối hôm nay con không biết là gia đình có thể cho con ở nhờ một đêm được không à? Dạ, người ta cũng dưới đất không à. Con ngọ, để con ngọ nghỉ. Dạ, con cảm ơn. Dạ, hai đứa con cảm ơn cô nhiều. Dạ. Chú chào tụi con. Kinh nghiệm như Quách Ngọc Tuyên cũng thất bại, mà xinh đẹp như Bảo Trân cũng không thành công. Hy vọng 3 ký hào đã ăn đủ sức để nâng đỡ cho hai lữ khách lạc lối này. Thôi chứ anh em mình gấp rút tìm nhà đi. Tình hình này là không ổn, gấp khuya lắm rồi đó. Biết rồi, nhưng mà trong đó còn nhà không? Thì bây giờ cứ đi tìm hy vọng chứ làm sao giờ. Nhanh nha. Dạ. Mình đóng cửa đi ngủ hả cô? Cô bán cà phê hả? Nhậu. Quán nhậu. Dạ. Những hàng quán cuối cùng cũng đóng cửa. Có lẽ lữ khách 24 giờ sẽ có thêm trường hợp nghệ sĩ không kiếm được chỗ tá túc. Nhưng ngay lúc ấy thì một tia hy vọng lại lóe lên với cả hai. Ủa mấy bé, nhà tụi em gần ở đây hả? Dạ, nếu được thì về nhà em ngủ cũng được. Ở đâu? Ba mẹ, em đã xin ba mẹ đâu? Ở nhà thoải mái lắm. Tụi anh vô đó rồi xin rồi ba mẹ tụi em có cho không? Dạ không sao đâu. Nhưng mà tụi anh phải ở đến 2 nhà lận á. 2 nhà. Mỗi người một nhà. Mỗi người một nhà. Vậy bây giờ tụi anh đi tụi em vô trong đó nha. Thì cứ xin đi, nếu mà ba mẹ tụi em cho thì tụi anh ở, mấy tụi anh đi xin nhà khác. Thường bà con mình ở đây là đi lưới nhiều hả bé? Dạ, ở đây nhiều công việc lắm anh, như là người đàn ông trai rồi thì đi lưới đi biển, thì họ làm tôm, họ vá lưới rồi vậy. Chị là diễn viên bên kênh YouTube của Ghiền Mì Gõ, hot girl ở bên đó. Đúng là Mì Gõ. Mì Gõ, đúng rồi. Trời ơi, Hot girl ở bên đó đó. biết luôn.
Dạ con chào cô chú. Con là diễn viên ở Sài Gòn, đến đây mà muốn tìm hiểu cuộc sống của người dân của mình ở đây á, nên tụi con muốn hỏi thử xem là có thể ở nhờ một đêm để xem là gia đình của mình sinh hoạt như thế nào. Đứa nào ngủ không được, ví dụ nhiều đứa không được, ngủ thoải mái giường rồi trong phòng rồi chịu được đó. Dạ, tụi con cảm ơn cô. Dạ con cảm ơn cô. Anh thấy nhà cái bên cũng còn sáng, anh hỏi thử thôi. Chào mấy chú. Bây giờ mấy đứa là ta cũng lên TV ta cũng hiểu đâu. Thôi bây giờ mấy đứa muốn ở nhờ lại một đêm hoặc là 2 đêm thì cứ vô mở đồ rồi tắm rửa. Ngày mai cuộc sống của gia đình mình đó có công việc như thế nào thì cho con tham gia con trải nghiệm đi. Rồi trải nghiệm ngày mai rồi mình tính. Dạ vậy thì tốt quá, cảm ơn chú. Chúc mừng em. Cuối cùng giờ anh em chúng ta đã có được nhà ở rồi, sát bên nhà. Kế bên nhau còn là hàng xóm rồi bà con nữa. Như là hai gia đình là bà con với nhau. Bà con với nhau hết. Bye bye. Bye bye, cảm ơn em nhiều. Chú tên gì ạ? Cương. Chú Cương à? Con nghe nói chú là bảo vệ khu phố đây luôn. Công việc hàng ngày của anh chị là cũng đi biển hả chị? Anh đi biển. Anh đi biển. Đi mà đi 1-2 ngày về ha, đi cả tháng. 20 mấy ngày. Cái gì dữ vậy hả? Một chuyến là 20 mấy ngày, có khi là 30 ngày. Rồi anh về anh chơi được bao nhiêu? Được khoảng tuần. Dạ. Nãy cô chú vừa nói với chị là mới vừa bên nhà bà con về chơi. Nhưng mà định là về là không ăn cơm luôn, định đi ngủ luôn. Vậy là hên, vậy là con may mắn. Chứ không thôi là con vô là con cũng không có được ăn chung với gia đình. Thôi tự nhiên không quen biết gì em thì tối nay anh chị cho tụi em vô ở ké có ngại gì không? Không, bình thường. Dạ. Bình thường đúng không? Anh chỉ sợ Thì mình nói gặp lành à, mình ở tốt thì gặp người tốt thôi. Dạ. Em cũng quan niệm vậy đó. Chị đi biển vậy hàng tôm, ghẹ, cá, cua rồi là về chợ mình bỏ đầu mối lại cho người ta hả chị? Đây ở nhà thì đi câu cá ngừ đại dương. Cá ngừ đại dương. Rồi mình xuất khẩu là sao chị? Thì mình về mình bán cho những người thu mua. Và chú nói với con là bình thường là chú đi làm lưới là buổi chiều tối, với lại có cuối tuần là đi làm bảo vệ khu phố. Nhưng mà hôm nay với là ngày mai là chú nghỉ. Thứ Bảy à? Hôm nay với ngày mai là chú nghỉ vì rằm nên không đi lưới. Không có đi gì. Cũng như nhiều gia đình khác ở xóm Rớ, Tuy Hòa, Phú Yên, gia đình chú Cương, cô Huệ cũng một thời bám biển để nuôi các con khôn lớn. Giờ đây khi tuổi đã cao, chú Cương không còn đi biển nữa, nhưng công việc hàng ngày vẫn gắn liền với con thuyền, tấm lưới. Có thể nói, biển luôn là nguồn sống dạt dào, sẵn sàng nuôi dưỡng những con người chịu thương, chịu khó. Trời ơi, nhiều lúc có mấy tháng trời anh chị mới được gặp nhau á hả? Đâu. Ở tháng là cao á. Rồi nhớ ảnh sao chịu nổi. Bình thường thì nó quen rồi. Quen không? Quen rồi. Đi biển đánh bắt cá ngừ đại dương á là cách đất liền mình xa lắm không chị? Nếu mà Em nghĩ chắc phải xa lắm. Là phải mấy ngày mấy đêm. Mấy ngày mấy đêm mới ra tới đó. Bữa nay mình đi hả? Dạ. Thì phải 4 ngày sau. Trời đó. Đi tới Xa dữ vậy hả chị? Là cứ chạy suốt vậy luôn. Ủa chị đánh như vậy là anh đánh bằng câu hay là mình lưới chị? Lưới. Câu mình có, mà lưới mình có. Lập gia đình với anh Cường từ khi còn trẻ, chị Linh cũng dần quen với những chuyến đi biển dài ngày của anh. Dù cuộc sống của những ngư dân bám biển luôn phụ thuộc vào thời tiết, có những khi hy vọng mà cũng có lắm lúc âu lo, nhưng gia đình chị vẫn nghĩ ở hiền gặp lành, mình ở tốt thì gặp người tốt thôi. Cái quan niệm giản đơn ấy là động lực giúp chị vượt qua những khó khăn để chăm sóc con cái, gia đình, để anh Cường yên lòng trên những chuyến ra khơi. Là mình nuôi cá đúng không? Rồi ví dụ như ông ba ông đi lưới vô là có cái chút á, là cái nhỏ đó mình cho cái lớn mà vô hồ này nè, cho nó ăn. Rồi có cá thì mình cho ăn, còn không có cá thì mình không cho ăn. Rồi khi nào mùa động á mình mới bắt cá đi bán. Bây giờ mình tức là đi đánh cá nhỏ để làm đồ ăn cho cá lớn. Là mình đang nuôi cá lớn là cái gì? Cái rô phi. Một mình chú đi thôi hả? Hay có đi với ai? Một mình thôi. Không anh đi đâu có đi với ai đâu. Một mình đi làm sao kéo lưới nổi. Lưới nhỏ thôi. Xin chào.
chú là tên Cương. Còn chị bên kia là chị Linh. Chị Linh với lại anh Cương. Rồi sao cô chú gặp nhau sao? Cô ở Nha Trang à? Dâm qua Nha Trang à? Là cô không phải người đây, cô ở Nha Trang. Là chú đi biển gặp. Chú đi biển luôn à? Chào người này thì đi biển vô. Biển vô cả chị mua cá. Cá kia thấy ta đẹp trai theo cho được. Chú đi đánh bắt cá, cái chú bắt được cô luôn. Bắt luôn. Chú bắt cô về đây. Nhưng mà bắt luôn. thời đó là Gia đình anh Cường với bên mình là bà con sao cô? Thằng đó thằng con trai nha. Ủa con của chú á hả? Trời con không biết. Thằng đó là con trai. Vậy cô này kêu bé này bằng cô Út. Cô ở bên đó là hai thằng con rồi thằng lỡ bên đó. Dạ. Tức là thằng cháu uống đó. Rồi 5 giờ dẫn đi rượu xanh. 5 giờ sáng hả? Rồi 5 giờ sáng đi rượu xanh. nãy giờ thấy là cả gia đình thì cũng dừng ra đi suốt, chỉ có mình Thảo là con gái là còn ở nhà chung với ba mẹ thôi. Thì Thảo năm nay bao nhiêu tuổi? 27 tuổi. 27 tuổi thì mai mốt mình lấy chồng rồi sao? Thì cưới chồng cũng gần mà. Sao biết gần? Cưới chồng sao biết trước được mà gần? Gia cũng định ngày cưới rồi mà. À vậy hả? Là có bạn trai rồi, chuẩn bị cưới luôn rồi. Cưới rồi. Sắp chưa? Tháng 10 à. Đó là trong năm nay luôn. Là anh đó là người ở đây luôn. Ở đây. Bạn trai người ở đây luôn. Vậy tính ra là vui quá rồi, không có phải sai ba mẹ. Mấy chị em đi làm ở Sài Gòn á. Không ở nhà. Hai anh thì cũng đi biển suốt nên là cũng lo lắm, sợ ở nhà có gì đó không có con bên cạnh nên là hy sinh mình về ngoài này mình làm mình chăm sóc ba mẹ hơn. Vậy là niềm lo lắng thương yêu cha mẹ của Thảo đã khép lại một ngày dài khám phá Phú Yên của Bảo Trân. Người ta vẫn thường nói tuổi trẻ cần theo đuổi những hoài bão, trông rủi ở những nơi xa, nhưng vẫn có những người như Thảo chọn cách về với gia đình để có cơ hội chăm sóc đỡ đần cha mẹ. Hạnh phúc không phải chỉ là khi mình được thực hiện ước mơ của mình, mà đối với cô gái này, hạnh phúc đơn giản là sức khỏe, là những nụ cười của cha mẹ, của những người thân. Bây giờ hai anh em ra ngoài Rêu Xanh chơi để tham quan ngoài đó. Một buổi sáng yên bình lại bắt đầu tại xóm Rớ. Quách Ngọc Tuyên được anh Cường dẫn đi dạo dọc bờ kè gần đấy để đón những cơn gió đầu ngày, lắng nghe tiếng sóng vỗ rì rào và tận hưởng sự trong lành của bình minh vùng biển. Còn bên kia, Bảo Trân cũng đã bắt đầu một ngày mới của mình. Cái này là hôm qua cơm dòng dưa cô trộn với nó với cám. Để trong một thùng là cho nó ăn thôi chứ không phải. Hai cái. Dạ. Để riêng ra. Ủa sao vậy cô? Nó dành lộn. À để hai cái nó dành. Gà cũng dành lộn nữa. Em ăn sáng chưa? Em chưa, em với cô đi ra đến tiệm ăn nè, thằng bỏ em lại. Vậy ra đây ăn sáng luôn đi. Vậy ok, em với cô đi qua ăn với anh. 24 tiếng đồng hồ sắp kết thúc rồi, cùng nạp năng lượng để bắt đầu một ngày mới nhé, hai lữ khách của chúng ta ơi. Chị, em nghe nói hai hàng 4 bánh canh này của mình là ngon nhất của Phú Yên hả chị? Em nghe đồn là ngon nhất Phú Yên. Ở Phú Yên. Còn bây giờ hai hàng hai bên là bán giống nhau chị em hả? Cái chị đi bắt cháo. Cháo à? Con ốc nó bự cái thu lâu kìa. Trời đất ơi. Ốc giác nữa rồi. Ốc giác hả? Ốc giác mà. Ốc giác con này bự dữ vậy hả? Gọi ốc giác xào rau muống hả cô? Ở đây không có ăn ốc giác xào rau muống giống ở dưới Sài Gòn của mình. Có 2 kg à? Em thấy 2 kg là nhiều lắm rồi đó. Nhiều vậy cô? Cái này cá ngừ không cô? Cá ngừ đúng cá không? ngừ nhỏ, chứ không phải là cá ngừ đại dương. Cái này chú Long Nguồn nó muốn ăn. Cái này kho thơm ngon lắm. Kho đi cô, ăn cơm đi, kho thơm đi.
là hôm qua chương trình đưa cho mình thử thách là phải tìm hai nhà ở gần sát kế bên nhau. Mà vô tình thì em Pinky với lại anh Tuyên á là tìm được hai nhà không những sát kế bên nhau mà còn là bà con nữa. Nên hôm gia nay đình là ba mẹ với nhau hả? là bên nhà em là ba mẹ, còn bên nhà của anh là con trưa nấu cơm để là mang qua một nhà ăn chung. Ở Tiên biết đi chợ luôn không? Giỏi lắm, không phải đơn giản đâu. Thôi vậy bây giờ em đi về em phụ cô làm bếp nấu ăn, nấu trưa nha. Còn anh sẽ đi ra ngoài bến cảng với anh Cường. Bắt cá ngừ, cân không cá phải ngừ là để dư bắt, hả? người ta bán. Quên. Coi có gì anh mua nguyên cá ngừ về cho em. Nhớ nha. Ủa anh Cường, anh đi biển gì? Anh đi năm bao nhiêu tuổi anh? Ta đi hồ, nếu như tao biết đi biển là ta đi hồ 12 tuổi à. Là 12 tuổi anh đi với chú rồi hả? 12 tuổi ta theo ghi ta đi rồi. Dạ. Là cũng ra ngoài biển lớn ngoài đó luôn á. Làm ở trong gần bờ đây. Dạ. Chứ không có dám đi khơi. Là làm gần ở đây trước rồi cái Từ 17, 18 tuổi người ta mới đi khơi rồi. dạ đi khơi. Chú đang may lại lưới hả? Dặm thêm cây cái Dặm kim là sao chú? kẹp thêm. Kẹp thêm cái nào nó bị lủng mà. Thêm vô. Còn mấy đây cắt bỏ cho làm gì? Dạ. Còn mấy cái này là mình phải tự làm hết vậy luôn á hả? Tự làm chứ. Vậy tính ra là cũng cực dữ ha. Là cho con coi ấy. Mà mấy cái này vậy thêm con thấy nó mỏng, nó thấy nó mỏng manh quá rồi mình bắt làm sao bắt được? Vậy mới bắt được cho cá nhỏ rồi. Cá nhỏ. Khổ gì bà, cá nồng khôn của mình mà. Cho con phụ con lên đó cho. Con nói thiệt á. Để cho nó khiêm một con đó. Đi lên được đây. Đi lên được đây. Dạ. Chị có nặng không? Chị có nặng không? Chị là chị chuyên viên nào tuổi với chị em có nặng không? Dạ không. Không, lại chút xíu nữa nè. Chơi luôn. Chơi luôn. Chú rồi bây giờ sao mình thọc vô đây hả? Đi đây, đi thẳng vô. Đợi như vậy chứ đó. Cũng sĩ là có cái đồ kia đây. Là cái này mình đang thử thịt cá hả chú? Là biết con cá loại tốt hay loại xấu. Mình coi cái độ tươi của nó là. Cái độ tươi, nhưng mà độ này là thịt con này là đi giật đi Mỹ được không? Dạ. Cá này nó ăn liền mà. Dạ. Chút vô là thấy ăn liền. Con thấy con muốn xỉu rồi đó. Xỉu. Nặng quá. Nó nặng quá. Nó nặng lắm. Nếu như mà không có mấy chương trình như vậy thì Vinh chắc nghệ sĩ của tụi con không bao giờ mà thấy được cái cảnh này luôn á. Ở Sài Gòn là không có luôn. Ở đâu có đâu. Dạ. Em nhìn mà em rối, nếu là em không biết nhìn, em không biết bắt đầu từ đâu luôn. Không biết từ đâu hả? Dạ, rối quá luôn. Giờ mình có thấy thứ gì đâu. Dạ. Giờ nói vô lại hả chú? Giờ nói vô lại làm sao? Bây giờ mới là lần đầu tiên bắt đầu đi lên tàu cá của anh em đi ngoài khơi về. Có người đại dương rất nhiều. Rồi mình làm lại. Đó, cá thường thì bà con đánh xong rồi đem đến đây ngâm. Trung bình một thùng như là mình muối. Dạ, 30 con đổ lại. Bình thường hồi đó giờ con chưa bao giờ ăn bún cá ngừ của người miền biển làm luôn á. Con ăn dạ. Con ăn ở trong Sài Gòn á, thấy cũng không, nên con cũng chưa biết là nó cái mùi vị gốc nó như thế nào. Ốc giác á anh. Ốc giác anh thấy kinh khủng chưa? Như con mua ốc ở trong đây, ví dụ ở đây mua ốc 80.000 cô vô trỏng một bé 160. Tàu mình vậy á là đi là mình phải qua kiểm tra này nọ hết cho nó an toàn hết đúng không ạ? Cuộc sống sinh hoạt anh em mình đây ha anh. Rồi ai ngủ ngủ, ai lái thì lái. Rồi đến giờ đánh bắt thì mình thả neo rồi mình thả xuống anh em đánh bắt thôi. Tự dậy làm.
Mấy cái này để mình làm gì anh Cường? Nước uống á. Dự trữ nước uống của anh em không? Rồi ga, ghét, bột ngọt, đồ ăn, thức uống là dưới này hết. Ở đây là cô kho với gia vị của nêm cái gì? Ngọt không? Đường, ngọt gì? Vậy là cô hồi nãy con mới vừa nói với chú rồi là vậy cô ăn nêm giống như miền Nam, Sài Gòn làm. Ở nhà con làm là con cũng hay kho là có đường ngọt. Đi vài tháng 6 là nghỉ hết rồi. Thường tháng 6 là tháng bão mà cô. Tháng đó là cỡ tháng 9 rồi nó hay bão gió. Mưa, bão rồi. Không là biển là khổ cái tháng đó không? Dạ. Là mấy tháng không đi, là mấy tháng đó không có thu nhập. Không thu nhập. Nhưng mà nếu tính ra thì làm 1 năm rồi làm 3 tháng dạ. 4 tháng này chia về được 5 tháng. Còn những tháng khác thì mình làm cái gì? Mình thì kiếm chuyện, ví dụ mấy đứa nó vô Sài Gòn nó làm mướn. Dạ. Mình mướn nó ăn, làm sao hồ. Qua nay thì Tuyên cũng đã trải nghiệm với cuộc sống gia đình của anh Cường, chị Linh với bà con ở đây rồi. Biết cũng được nhiều thứ. Và bây giờ hết thời gian rồi. Soạn đồ để lên đường đi về. Xong rồi xong qua nhà cô ăn cơm, bữa cơm thân mật với gia đình rồi mình về. Này là em bé này là cháu của cô chú ở đây. Cuộc sống ở đây tuy đi làm cho mà nó đầm ấm đó. Như sáng cô chia sẻ á, là có lỡ có chuyện gì á thì hàng xóm cũng có nhau hết. Người giúp đỡ một chút. Người nào có tiền giúp đỡ tiền, không có tiền giúp đỡ sức. Bà con hỗ trợ nhau. Như cô chú với anh Cường á, bà con mình ở đây cái niềm mơ ước lớn nhất của mình là cái gì? Xóm làm rồi như vui vẻ rồi. Bà con vẫn thương nhau. Dạ. Không có. Còn trong công việc con nghĩ rất là cầu mong cho mọi chuyện nó suôn sẻ mọi thứ, rồi công việc ổn định, thu nhập bà con cũng tốt. Không biết từ lúc nào mà bữa cơm chia tay gia đình đã trở thành một phần không thể thiếu trong các hành trình lữ khách 24 giờ. Có thể những người khách lạ phương xa lại là những chất xúc tác đủ mạnh để đưa các thành viên trong gia đình gần lại với nhau hơn. Đó cũng là điều mà chương trình muốn gửi gắm đến người xem. Nếu ta có thể thương yêu, giúp đỡ những người lạ, thì sao có thể thờ ơ với chính những người thân trong gia đình mình. Công việc của người dân đó cô, thì đến chương trình này thì em mới được lần đầu tiên là được trải nghiệm cuộc sống ở làng huyện. Trước giờ em cũng không biết là nó lại cực khổ đến như vậy. Thử là qua nay con ở như bên nhà anh Cường, bên nhà cô chú như nè, thì gần 24 tiếng đồng hồ, thì con cảm nhận là con nhận được nhiều thứ đó. Thứ nhất là tình cảm của cô chú của mọi người ở đây. Thật sự là cô chú anh Cường và mọi người cực kỳ nhiệt tình với tụi con luôn. Anh Cường lúc nào cũng luôn luôn giúp đỡ tụi con hết. Con gửi lời cảm ơn cô chú, gửi lời cảm ơn anh Cường. Thật sự quý. Dạ. Mấy cháu thành công. Dạ. Dạ. Công việc thành công hết đó. Dạ, chúc anh em đi tận hơn tận tốt. Vậy là thêm một hành trình nữa khép lại, thêm những khoảnh khắc không thể nào quên đối với hai nghệ sĩ, và thêm một gia đình bỗng nhiên lại có được những người con, người cháu ở phương xa. Rồi mai này, tiếng sóng biển rì rào của bình minh ở xóm Rớ, cảnh chợ quê đông đúc, cảng cá Đồng Tác nhộn nhịp, chú Cương, cô Huệ hay anh Cường, chị Linh sẽ trở thành những dấu ấn không thể mờ phai trong ký ức của Quách Ngọc Tuyên và Bảo Trân. Tạm biệt nhé hai nghệ sĩ trẻ. Dù cuộc sống có khó khăn đến mấy, hãy nhớ là ở hiền gặp lành, mình ở tốt thì gặp người tốt thôi. Thì sau cuộc chuyến đi hành trình, chuyến đi 24 lữ khách 24 giờ này á, thì cảm giác anh em mình thân hơn ha. Có thân không? Có, tự nhiên anh thấy anh quý quý em sao á. Hay là có mình anh cảm giác vậy thôi chứ em thấy đâu thân lắm. Anh hiểu Em giỡn. Em giỡn thôi. Thân. Thật sự thì đúng đối với Tuyên á, mỗi chuyến đi là mỗi trải nghiệm khác nhau. Như chuyến lần trước á, thì Tuyên có một cái trải nghiệm khác về một cái môi trường khác. Còn bây giờ là tiếp xúc với bà con miền biển thì lại là một trải nghiệm khác nữa. Nhưng mà theo cảm giác của Tuyên á, thì kỳ này nó ấn tượng hơn nhiều. Cực hơn là những gì mình tưởng tượng nữa.
ấn tượng nhất về chuyến đi này của Binky thì như đã nói là có thể được trải nghiệm những cái cực khổ mà mình từng thấy qua phim ảnh và được trải nghiệm thực tế thì cảm thấy là nó hơn rất là nhiều. Và cái thứ hai nữa là cảm ơn chương trình đã tạo cho em cơ hội vì em được trải nghiệm cảm giác là khi mình không mặc một bộ đồ đẹp hay là khi mình không phải trên phim trường. Nói chung là những lúc đó là mình là chính mình với tất cả các khán giả ở bên ngoài. Hành trình lữ khách 24 giờ của Tuyên và Binky tới đây là xin chấm dứt. Nhớ theo dõi chương trình vào Chủ nhật hàng tuần 17 giờ 20 trên kênh HTV7. Tập tiếp theo, mời các bạn tiếp tục đến với một vùng đất chuyên trồng sầu riêng tại Ngũ Hiệp, Tiền Giang cùng hai nghệ sĩ Duy Khương và Ngọc Xuyên. Hãy đón xem để biết được cách phân biệt các loại sầu riêng và cùng hai lữ khách đối mặt với một thử thách vô cùng nguy hiểm, thử thách hái sầu riêng. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.